ty Chiến Thắng của chúng tôi là mới hơn 1 năm nay tham gia vào cái lĩnh vực thủy sản, nói chung là nuôi trồng thủy sản. Nhưng với cái sự cố gắng của công ty, toàn bộ cán bộ công nhân viên chức là tích cực để mà đi nghiên cứu, tham khảo, là tìm hiểu những cái công nghệ mới nhất về vi sinh để mà phục vụ cho cái bà con trong cái lĩnh vực mà nuôi trồng thủy sản. Đây cũng là một cái quyết tâm lớn và của công ty chúng tôi, và chúng tôi sẽ đồng hành cùng với bà con để mà đi đến mục đích là nuôi là phải thắng.